Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thi triển quân đâm gấu lệ xuyên qua trái tim Thiên Nhật Tuyết, Đường Tam đã lấy về tam xoa kích và nhanh chóng rời khỏi tinh đấu Đại Xâm Lâm. Vừa phi hành vừa ổn định lại thân thể, sang đến ngày thứ 3, chỉ còn nửa canh giờ cấp tốc phi hành nữa thôi, hắn sẽ đến được điểm hẹn với đồng bạn. Thế nhưng ngay lúc này đây, Đường Tam phát hiện một luồng áp bức mãnh liệt, cách hắn không xa, Thiên Nhật Tuyết đã xuất hiện, cả người nàng như một cột sáng vàng đang di động về phía hắn. Chỉ còn quãng đường khoảng nửa canh giờ, mắt thấy sẽ đạt được mục đích, sẽ không còn nguy hiểm đến tính mạng, lại bị đối phương đuổi kịp, cảm giác này thật là khó chịu. Thân ảnh Thiên Nhật Tuyết đã hiện ra trong tầm mắt, Đường Tam khẽ cười lạnh, ngay sau đó hắn đưa ra một quyết định vô cùng táo bạo. Thiết nghĩ Thiên Nhật Tuyết là thiên sứ thần, có thể nắm giữ cả bầu trời, bởi vậy Đường Tam lựa chọn mặt đất là nơi giao chiến. Nghĩ đến đây, cả người hắn như mũi tên lao xuống mặt đất. Nhưng đúng lúc này, mặc cho tốc độ của Đường Tam nhanh đến mức nào, cũng không thể nhanh hơn tốc độ ánh sáng. Thật vậy, ánh sáng ấm áp nhưng tràn ngập uy hiếp kia chính là đến từ thiên sử lĩnh vực của Thiên Nhật Tuyết. Lần này xuất hiện, nàng không còn khoác trên mình bộ cung trang ưu nhã mà đích thị là thiên sứ thần trang. Thân thể Đường Tam lúc này cũng đã bị ngưng động lại, đang đi về phía trước bỗng nhiên dừng lại, mắt trung mâu của hắn phóng thích ra giống như vướng vào trong một cái lưới lớn, cho dù muốn bước thêm một bước cũng cực kỳ khó khăn. Trong mắt Thiên Nhật Tuyết đã mất đi khát vọng muốn thu phục Đường Tam, nếu có chỉ là sát ý lạnh lẽo cùng quyết tâm sẽ lấy mạng hắn. Một kích đến từ quan đâm gấu lệ của Đường Tam đã xuyên thủng trái tim nàng, phục hồi lại trái tim dù là đối với thần cũng không phải là một chuyện dễ dàng, thống khổ trong đó không kém lần tiếp nhận thiên sứ truyền thừa khi trước. Mắt thấy Thiên Nhật Tuyết đã đến trước mặt mình, Đường Tam rốt cục khôi phục lại bình tĩnh, ngay sau đó lãnh đạm lên tiếng: "Quả thật là rất đẹp, Thiên Nhật Tuyết ngươi mặc bộ giáp này ngược lại càng hiển lộ vẻ hiên ngang oai hùng, đây là thân khí mà ngươi là thiên sứ chi thần đoạt được hay sao?" Không muốn tiếp tục nhiều lời với Đường Tam nữa, bởi vì Thiên Nhật Tuyết sợ sắc điệp của mình lại bị dao động. Thiên sứ chi kiếm trong tay chậm rãi giơ lên, rất nhanh, hai miếng cổ thủ phóng ra vạn đạo hào quang, nhất thời có thể thấy rõ ràng vô số ánh vàng bay nhanh, giống như thiên sứ chi kiếm ngưng tụ lại ở một điểm, một giây sau đã chém xuống đỉnh đầu Đường Tam. Cảm nhận được áp lực cấp thần đè xuống, Đường Tam ngay lập tức phóng xuất ra hải thần tam xoa kích, đón đỡ một đòn này. Tuy thế vẫn bị cỗ năng lượng mạnh mẽ kia đánh sâu xuống 3 tấc đất mới có thể đứng vững. Thiên Nhật Tuyết nhìn đất đá bụi mù trước mắt, trong lòng khẽ dâng lên một cỗ mất mát, có lẽ đối thủ cả đời của mình cũng đã thịt nát xương tan lẫn trong đám bùn đất kia. Đường Tam lúc này không lãng phí thời gian, Hạo Thiên Chủy uy vũ xuất ra, kỹ năng Thái Thản Chi Truy và Đại Địa Chi Lực được hắn đồng thời phát động. Nháy mắt hắn đã xâm nhập vào trong lòng đất, kỹ năng phi hành của Lam Ngân Hoàng xương đùi phải hồn cốt, lợi dụng lực của đại địa gạt bùn đất nham thạch ra hai bên, cấp tốc bỏ chạy. Trong khoảnh khắc Thái Dương Thánh Kiếm chém xuống mặt đất, cho dù là thần điệp của Thiên Nhật Tuyết cũng muốn thu lại để tránh bị Thái Dương chân hỏa lan đến. Thế nhưng Thiên Nhật Tuyết cũng rất nhanh chóng cảnh giác trở lại, vẻ mặt tươi cười có vài phần xấu hổ đã biến mất. Rõ ràng là mình muốn lấy mạng hắn, tại sao khi phát hiện hắn còn sống, trái tim mình lại cảm thấy vui sướng như vậy? Chỉ vài lần hô hấp, lý trí của nàng đã trỗi dậy, không phủ nhận nam nhân kia có sức ảnh hưởng rất lớn đối với nàng, nhưng nếu còn không tiêu diệt hắn, trái tim thương tổn của nàng sẽ bị hắn làm cho ngạt thở. Thiên Nhật Tuyết hạ quyết tâm, nhất định phải đuổi kịp Đường Tam trước khi hắn chạy tới bờ biển. Xoẹt nhỏ một tiếng vang lên, giống như là không gặp phải bất cứ ngăn cản gì, thân thể Thiên Nhật Tuyết đã trực tiếp chui luôn vào lòng đất. Lúc này, ở bờ biển, đám lục quái đã tới điểm hẹn từ rất sớm. Thấy thời hạn sắp hết, cả đám cảm mong ngóng Đường Tam, với thực lực của hắn hiện tại phải sớm hội ngộ cùng bọn họ rồi mới đúng. Bên trong lòng đất, cảm nhận được Thiên Nhật Tuyết đang đến gần, Đường Tam ngay lập tức xuất ra một cái kỹ năng mới đến từ Thiên Quân Nghĩ mà hắn chưa có cơ hội sử dụng. Hồn kỹ bắt nguồn từ côn trùng lúc này hoàn toàn phát huy ra công dụng đào đất. Thật vậy, cái mà hắn sử dụng lúc này chính là Thiên Quân Bích Lũy, rất nhanh trọng lực cùng áp suất trong lòng đất như suy giảm đi vài phần. Đường Tam không lãng phí thời gian, hắn nhất định phải mau chóng đi đến bờ biển. Là người thừa kế của Hải Thần, nếu trong đại hải mà vẫn bị đối thủ tra xét được, Đường Tam cũng không cần phải trốn nữa. Đại hải giống như chiếc áo của Lam Ngân Thảo, chỉ bất quá diện tích của đại hải so với tinh đấu Đại Xâm Lâm lớn hơn rất nhiều, lực lượng của Hải Thần đủ sức che giấu hắn. Nhưng đúng lúc này, Thiên Nhật Tuyết đã đuổi kịp và xuất hiện sau lưng hắn. Nàng lúc này đã thực sự nổi giận, đem thiên sứ thần lực chân chính hoàn toàn tuôn trào ra. Hồn kỹ Hán Hải Cuồng Đào do Hải Thần chi tâm mang lại trong nháy mắt phát ra, hơn nữa không chút do dự làm nổ tung 8 cái hồn hoàng còn lại của Lam Ngân Hoàng. Đây là tất cả những gì mà lúc này Đường Tam có thể làm được, bởi vì sự sợ hãi từ nội tâm phát ra, ngay cả Hải Thần tam xoa kích cũng đã bắt đầu run rẩy, làm cho hắn biết rõ sinh mệnh của chính mình có thể sắp kết thúc. Thiên sứ thanh kiếm từ trên đánh xuống, với lúc đánh trúng lưỡi kích ở giữa của Hải Thần tam xoa kích, thân thể Đường Tam giống như là bị điện giật vậy, trở nên run rẩy kịch liệt, cảm giác bản thân sắp đến gần với tử thần tràn ngập trong suy nghĩ của hắn. Đúng lúc này thì một hư ảnh quen thuộc xuất hiện trước mặt hắn, không lẫn vào đâu được, chính là Hải Thần. Đến đây thì cũng hết tập 253 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.